Xin chào các bạn đã xem kênh của Gỗ Giang. Hôm nay chúng tôi xin chia sẻ về nghi lễ, phong tục cổ truyền khi xây dựng ngôi nhà gỗ cổ truyền, lễ thượng lương của công trình nhà gỗ Ba Gian nằm trong dự án khuôn viên tại xã Nam Anh, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An. Công trình ngôi nhà gỗ Ba Gian có hậu cung với chất liệu gỗ cẩm vàng châu Phi, với kiến trúc kẻ truyền đặc trưng của nhà cổ truyền Bắc Bộ. Ngôi nhà được thiết kế có 20 cột với diện tích khoảng 150 m², kích thước chiều dài 14,2 m và rộng 10,4 m. Dân gian ta có câu, con không cha như nhà không có nóc. Nóc đối với một ngôi nhà gỗ là kết cấu cũng như một bộ phận được coi là vô cùng quan trọng, không có nóc nhà thì tức là chúng ta chưa thể hoàn thiện được ngôi nhà. Trong văn hóa, nghi lễ lâu đời người Á Đông nói chung và người Việt Nam nói riêng, lễ cất nóc hay còn gọi là lễ thượng lương, đây được coi là nghi thức lễ mang yếu tố văn hóa truyền thống, đồng thời là nghi thức lễ mang hơi thở tâm linh không thể thiếu cho gia chủ của ngôi nhà. Với mong muốn cầu xin thần linh, gia tiên phù hộ dựng nhà được thuận buồm xuôi gió, điều lành mang đến, điều dữ mang đi. Việc chọn ngày lành tháng tốt có ảnh hưởng không nhỏ đến sự thành bại của nghi lễ, chọn được giờ tốt thì tài vượng đầy nhà, hưng thịnh lâu dài. Do đó, việc chọn ngày chọn giờ tốt để tiến hành nghi lễ cất nóc được chọn lựa kỹ càng, cẩn thận. Gia chủ sửa soạn các vật lễ để cúng như bộ lễ quan thần linh, ngựa đỏ, sơ lễ tiền vàng, hoa tươi, xôi gà, rượu bia, bánh kẹo, mâm ngũ quả, muối, gạo, trầu cau. Sau khi khung nhà được dựng lắp hoàn chỉnh, vào đúng ngày giờ tốt, những người thợ mộc sẽ tiến hành bắc đòn tay chính của nóc lên trên mái nhà. Trên nóc chính thường sẽ được bọc vải đỏ, ghi rõ ngày tháng hành lễ. Đây là một nghi thức tâm linh với mục đích xua đuổi điều dữ và khẳng định về chủ sở hữu của ngôi nhà. Gia chủ cùng người thợ đặt thượng lương vào vị trí và bắn pháo ăn mừng, tung hoa, tung tiền tạo lộc cho ngôi nhà, cho bà con dòng họ, tạo phước dài lâu, tài lộc bất tận, thổi hồn sinh khí mới cho ngôi nhà. Thợ Tràng Sơn, làng Mộc Tràng Sơn được biết đến là nơi hội tụ các nghệ nhân bậc nhất làm nhà gỗ cổ từ bao đời nay, in dấu bàn tay tài hoa ở nhiều công trình. Kiến trúc văn hóa cổ truyền Gỗ Giang đã quy tụ những người thợ nghệ nhân bậc nhất của làng Tràng Sơn và các làng nghề nổi tiếng của Việt Nam để khôi dựng và tạo nên những tác phẩm nghệ thuật. Cảm ơn các bạn đã xem video.